tin tức mới nhất về chuyện tình cảm của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải. Sự thật, tin đồn và cảm xúc của người hâm mộ trong thời gian gần đây. Cái tên Hứa Khải và Đàm Tùng Vận bất ngờ trở lại top tìm kiếm trên mạng xã hội, không phải vì một bộ phim mới, không phải vì scandal, mà vì những dấu hiệu đáng ngờ khiến fan một lần nữa tin rằng giữa họ có điều gì đó đặc biệt. Gần đây, cả hai được phát hiện tham dự cùng một sự kiện lớn. Họ không sánh bước cùng nhau, không có tương tác trực tiếp trước ống kính, nhưng xuất hiện gần như cùng thời điểm, ánh mắt nhiều lần vô tình hướng về phía nhau. Điều này khiến fan đặt câu hỏi, chỉ là trùng hợp hay là cố tình giữ khoảng cách. Fan nhanh chóng phát hiện đăng ảnh cùng thời điểm, caption mang ý nghĩa tương đồng, thậm chí có những chi tiết được cho là ẩn ý. Dù không có bằng chứng rõ ràng, nhưng sự trùng hợp liên tục này khiến nhiều người tin rằng họ vẫn đang giữ một mối liên kết đặc biệt. Trong một buổi phỏng vấn gần đây, khi được hỏi về mẫu người lý tưởng, Hứa Khải trả lời, người khiến tôi cảm thấy thoải mái khi ở bên, và có thể im lặng mà không thấy khó xử. Câu trả lời này khiến fan liên tưởng ngay đến hình ảnh của Đàm Tùng Vận, nhẹ nhàng, tự nhiên, không phô trương. Một bộ phận fan cho rằng không thể có nhiều trùng hợp đến vậy nếu không có tình cảm thật. Họ tin rằng hai người chỉ đang giữ kín để tránh áp lực và mối quan hệ này đã tồn tại từ lâu. Một số khác lại cho rằng đây có thể chỉ là hiệu ứng truyền thông hoặc sự suy đoán từ phía người hâm mộ. Họ chọn cách ủng hộ nhưng không khẳng định. Một nhóm fan lại có suy nghĩ đơn giản hơn, họ có ở bên nhau hay không không quan trọng, miễn là họ vui. Dù chưa có nhiều dự án chung nổi bật ngoài tưởng tượng của fan, nhưng mỗi lần họ xuất hiện gần nhau, vẫn có một cảm giác rất tự nhiên. Hứa Khải, ít nói, nội tâm. Đàm Tùng Vận, nhẹ nhàng, ấm áp, gần gũi. Một người không nói nhiều, một người không cần nghe quá nhiều. Đó là kiểu kết nối, khiến người khác cảm thấy rất thật. Sau tất cả những câu chuyện, bài viết, tưởng tượng, mối quan hệ này không còn là tin đồn đơn thuần, mà trở thành một chút chuyện tình trong lòng người hâm mộ. Đến hiện tại không có xác nhận chính thức về việc hẹn hò, không có hình ảnh hẹn hò rõ ràng, không có tuyên bố từ hai phía, nhưng có sự quan tâm, có những trùng hợp khó giải thích và có một lượng lớn người tin vào điều đó. Có lẽ mạng xã hội sẽ lại bùng nổ, nhưng điều thú vị là fan không chỉ mong chờ một tin tức, mà đang chờ một cái kết đẹp cho câu chuyện mà họ đã theo dõi từ rất lâu. Chuyện tình cảm của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận có thể là thật, có thể không, nhưng điều không thể phủ nhận là nó đã khiến rất nhiều người tin vào một kiểu tình cảm nhẹ nhàng, không phô trương nhưng đầy cảm xúc. Và đôi khi, điều khiến một câu chuyện trở nên đẹp không phải là nó có thật hay không, mà là nó khiến người ta cảm thấy gì. Đó là một buổi tối rất bình thường, không sự kiện, không ánh đèn sân khấu, không lịch trình công khai, chỉ là một góc phố yên tĩnh, và chính vì quá bình thường, nó mới trở thành bất thường. Một tài khoản ẩn danh đăng tải, tôi vừa thấy hai người rất giống Hứa Khải và Đàm Tùng Vận ở một quán ăn nhỏ. Ban đầu, không ai tin, cho đến khi bức ảnh xuất hiện, không rõ nét, không chỉnh sửa, nhưng đủ để nhận ra một người đàn ông đội mũ, đeo khẩu trang, một cô gái mặc áo đơn giản, tóc buộc nhẹ. Điều quan trọng không phải là khuôn mặt, mà là khoảng cách giữa họ, rất gần, không giống đồng nghiệp. Vài giờ sau, một đoạn video bị rò rỉ, chỉ dài 7 giây, nhưng đủ để làm bùng nổ toàn bộ mạng xã hội. Trong video, Hứa Khải kéo ghế cho Đàm Tùng Vận, cô khẽ cười, nói gì đó rất nhỏ, anh cúi xuống nghe, và rồi, anh vô thức chạm nhẹ vào tay cô, không phải diễn, không có máy quay, chỉ là một phản xạ rất tự nhiên. Ngay lập tức, mạng xã hội bùng nổ, những bình luận xuất hiện dày đặc, ánh mắt đó không thể giả được, nếu đây vẫn là bạn bè thì tôi không tin vào tình bạn nữa, họ không cần công khai, chúng tôi đã hiểu rồi. Hashtag leo thẳng top tìm kiếm. Hứa Khải Đàm Tùng Vận hẹn hò thật, không phải là cái nắm tay, không phải là khoảng cách gần, mà là cách họ nhìn nhau khi không biết mình đang bị quay, không gượng gạo, không giữ hình tượng, chỉ là một ánh nhìn dịu dàng, một nụ cười rất nhẹ và sự thoải mái tuyệt đối. Như thể đây không phải lần đầu họ ở bên nhau như vậy. Sau khi tin tức lan rộng, không có phủ nhận, không có xác nhận, chỉ có sự im lặng, nhưng lần này, sự im lặng không còn khiến người ta nghi ngờ, mà ngược lại khiến mọi người tin hơn, bởi vì nếu không có gì, họ đã phủ nhận từ lâu. Có thể họ chưa sẵn sàng công khai, nhưng họ cũng không còn cố giấu hoàn toàn nữa. Việc cùng nhau xuất hiện ở một nơi bình thường, không phải là sai lầm, mà có thể là một bước tiến nhỏ. Trong bức ảnh cuối cùng được lan truyền, hai người rời khỏi quán, không nắm tay, không ôm, nhưng đi cạnh nhau, rất gần, và khi băng qua đường, Hứa Khải vô thức đưa tay ra như muốn bảo vệ cô, một hành động rất nhỏ, nhưng đủ để khiến fan nói, đây không phải là tin đồn nữa, đây là tình yêu. Kết, khi một khoảnh khắc đời thường trở thành bằng chứng lớn nhất, không cần lời xác nhận, không cần họp báo, chỉ cần một buổi tối bình thường, một bữa ăn đơn giản, và những cử chỉ rất nhỏ, cũng đủ để khiến cả thế giới hiểu rằng có những tình cảm, dù không nói ra, vẫn rõ ràng hơn bất kỳ lời khẳng định nào. Sau đêm bị paparazzi bắt gặp, sau những bức ảnh và đoạn video lan truyền với tốc độ chóng mặt,
Mạng xã hội không còn hỏi có phải họ đang hẹn hò không, mà là khi nào họ sẽ lên tiếng. Trong vòng 24 giờ, tên của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận đứng top tìm kiếm, hàng nghìn bài viết phân tích từng chi tiết, fan và anti phần tranh luận không ngừng. Công ty quản lý bắt đầu bị gọi tên, phóng viên liên tục gửi câu hỏi, và cuối cùng, họ không thể tiếp tục im lặng nữa. Buổi tối hôm đó, một bài đăng xuất hiện trên trang cá nhân của Hứa Khải. Không hình ảnh, không dài dòng, chỉ một dòng, đúng, chúng tôi đang ở bên nhau, chỉ 6 chữ, nhưng đủ để làm bùng nổ toàn bộ mạng xã hội. Chỉ trong vài phút, lượt chia sẻ tăng vọt, bình luận tràn ngập, các nền tảng gần như quá tải, nhưng điều khiến mọi người xúc động hơn là phản ứng của cô. Không lâu sau, Đàm Tùng Vận cũng đăng bài, không quá trực tiếp nhưng lại rất cô, không phải mọi điều đẹp đẽ đều cần giấu kín, và lần này, em muốn dũng cảm một chút, không nhắc tên, nhưng ai cũng hiểu, trước sức nóng quá lớn, một buổi họp báo được tổ chức, lần đầu tiên, họ xuất hiện cùng nhau, không phải với tư cách bạn diễn, mà là hai người đang yêu, khoảnh khắc họ bước ra, không nắm tay, không phô trương, nhưng đứng cạnh nhau, rất tự nhiên. Một phóng viên hỏi, hai người có sợ việc công khai sẽ ảnh hưởng đến sự nghiệp không? Hứa Khải nhìn sang cô, rồi trả lời, có, không né tránh, không phủ nhận, nhưng anh nói tiếp, nhưng tôi sợ mất cô ấy hơn. Cả khán phòng lặng đi. Đàm Tùng Vận cúi đầu, cô không khóc nhưng mắt đỏ lên, và lần đầu tiên cô chủ động nắm tay anh, ngay trước hàng trăm ống kính. Sau buổi họp báo, mọi thứ thay đổi, không còn có thể nghe nói tin đồn, chỉ còn một sự thật đã được chính họ nói ra. Kết, khi tình yêu đủ lớn để vượt qua mọi ánh nhìn, câu chuyện của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận đã đi qua im lặng, nghi ngờ và áp lực để đến được khoảnh khắc họ đứng cạnh nhau, không cần che giấu nữa. Và có lẽ, điều khiến mọi người xúc động nhất không phải là việc họ yêu nhau, mà là trong một thế giới đầy ánh đèn và đánh giá, họ vẫn chọn nắm tay nhau thật chặt. Khoảnh khắc họ nắm tay nhau trước truyền thông đã khiến hàng triệu người xúc động, nhưng ngay sau đó một cánh cửa khác mở ra, không phải là sự lãng mạn, mà là áp lực, không phải ai cũng ủng hộ. Họ nói cuối cùng họ cũng dũng cảm, đây là cặp đôi xứng đáng nhất. Những lời chúc tràn ngập, có phải đang PR cho dự án, liệu có bền không, chỉ là hiệu ứng nhất thời. Những câu hỏi này không ích ý hoàn toàn, nhưng đủ để tạo áp lực. Sau khi công khai, lịch trình của họ bị theo dõi sát sao hơn, mọi dự án mới đều bị phân tích, mỗi lần xuất hiện riêng lẻ đều bị so sánh. Nếu họ không xuất hiện cùng nhau, có phải dạn nứt? Nếu họ xuất hiện quá nhiều, có đang tận dụng tình cảm để quảng bá? Dù làm gì, cũng có người bàn luận. Trước đây, họ có thể đi ăn, đi dạo, trò chuyện một cách bình thường, nhưng bây giờ, mỗi hành động đều có thể trở thành ảnh chụp lén, video lan truyền. Chủ đề tranh luận tình yêu của họ không còn là của riêng hai người, chỉ cần một chi tiết nhỏ, một biểu cảm không rõ ràng, một câu nói bị cắt ghép, một lần không tương tác cũng có thể trở thành bằng chứng của vấn đề lớn hơn. Điều này khiến cả hai phải cẩn trọng hơn trong từng hành động, không phải lúc nào họ cũng mạnh mẽ. Có những ngày mệt mỏi, im lặng không biết phải nói gì. Một buổi tối, sau một ngày đầy tin tức tiêu cực, Đàm Tùng Vận ngồi yên, không nói nhiều. Hứa Khải nhìn cô, anh hỏi, em có hối hận không? Một câu hỏi rất nhẹ, nhưng mang theo rất nhiều điều. Cô không trả lời ngay, chỉ nhìn anh, rồi khẽ nói, nếu phải chọn lại, em vẫn sẽ chọn công khai. Anh im lặng, cô nói tiếp, ít nhất lần này chúng ta không phải giấu nữa. Một câu nói đơn giản, nhưng chính là lý do họ tiếp tục. Sau tất cả những sóng gió, họ nhận ra tình yêu không chỉ là khoảnh khắc đẹp, lời nói ngọt ngào, mà còn là cùng nhau chịu áp lực, cùng nhau vượt qua hiểu lầm, và vẫn chọn ở lại. Kết, khi họ không chống lại thế giới, mà học cách đi qua nó cùng nhau. Hứa Khải và Đàm Tùng Vận không phải cặp đôi hoàn hảo. Họ cũng mệt mỏi, áp lực và đôi khi yếu đuối, nhưng điều khiến họ khác biệt là họ không rời đi. Trong một thế giới luôn nhìn họ bằng ánh mắt đánh giá, họ vẫn đứng cạnh nhau, không phải để chứng minh điều gì với người khác, mà chỉ để giữ lấy nhau. Và có lẽ, đó mới là điều khó nhất và cũng là điều đẹp nhất trong một tình yêu công khai. Mọi chuyện bắt đầu từ một buổi sáng tưởng như bình thường. Một bài đăng xuất hiện, không rõ nguồn, không xác thực, nhưng nội dung lại đủ sức gây chấn động. Mối quan hệ của họ chỉ là hợp đồng truyền thông, chỉ một câu nói, nhưng như một tia lửa châm vào đám đông. Chỉ trong vài giờ, hàng loạt bài viết phân tích xuất hiện, video, bóc tách chi tiết, được chia sẻ. Những câu chuyện cũ bị đào lại, người ta bắt đầu nghi ngờ, tất cả có phải là giả, những khoảnh khắc trước đó có phải diễn. Tình yêu từng được ngưỡng mộ, bỗng trở thành tâm điểm của hoài nghi, phần lớn chỉ trích lại hướng về phía Đàm Tùng Vận. Có người nói cô ấy đang lợi dụng tình cảm để nổi tiếng, cô ấy không thật lòng. Những lời này không chỉ là bình luận, mà là những mũi dao vô hình. Trong vài ngày đầu, cả hai không lên tiếng, không phản bác, không giải thích, nhưng phía sau, Đàm Tùng Vận bắt đầu thu mình lại. Cô ít nói hơn, ít cười hơn, không phải vì yếu đuối, mà vì cô không biết phải giải thích với cả thế giới như thế nào. Một buổi tối, anh nhìn thấy một bài viết mới, những lời chỉ trích nhắm thẳng vào cô. Lần này, Hứa Khải không còn im lặng, anh đăng một bài viết, không dài, không phức tạp, nhưng đầy cảm xúc. Nếu có điều gì là không thật, thì đó là những tin đồn này. Còn tình cảm của tôi dành cho cô ấy,
chưa từng là giả, không né tránh, không giữ hình tượng, anh chọn bảo vệ cô. Câu nói đó không chỉ là phản hồi với dư luận, mà còn là một lời khẳng định. Anh đây, sau bài đăng của anh, Đàm Tùng Vận cũng lên tiếng, không biện minh, không phản bác gay gắt, chỉ viết em không hoàn hảo, nhưng tình cảm của em là thật, ngắn gọn, nhưng đủ để khiến nhiều người lặng lại. Sau biến cố đó, họ không xuất hiện riêng lẻ nữa. Trong một sự kiện sau đó, họ bước ra cùng nhau, không cần nói nhiều, chỉ đứng cạnh nhau. Nhưng lần này, không ai còn nghi ngờ, bởi vì không ai có thể giả vờ dưới áp lực lớn đến như vậy. Sau những ngày ồn ào, mọi thứ dần lắng xuống, không phải vì tin đồn biến mất, mà vì hành động của họ đã nói đủ. Anh đứng ra bảo vệ, cô dũng cảm thừa nhận, và cả hai không rời bỏ nhau. Trong một buổi phỏng vấn sau đó, Hứa Khải nói, tôi không thể kiểm soát người khác nghĩ gì, nhưng tôi có thể chọn không buông tay cô ấy. Có những mối quan hệ tan vỡ khi gặp sóng gió, nhưng cũng có những mối quan hệ được chứng minh chính trong những lúc khó khăn nhất. Biến cố đó không làm Hứa Khải và Đàm Tùng Vận xa nhau, ngược lại khiến họ hiểu nhau hơn, tin nhau hơn và gắn bó hơn, bởi vì cuối cùng, tình yêu không phải là khi mọi thứ dễ dàng, mà là khi mọi thứ khó khăn, bạn vẫn chọn ở lại.